Xin chào các bạn, tôi là Diêm Nguyễn. Chào mừng các bạn đến với chương trình Corel học nhanh ứng dụng thực tế. Như tên gọi của chương trình, tôi sẽ chia sẻ với các bạn cách để có thể học được Corel một cách nhanh nhất. Học nhanh nhưng vẫn phải giữ được mục đích của chương trình đề ra là phải ứng dụng được vào thực tế. Nào, intro thôi. Đây là bài đầu tiên nên chúng ta sẽ phải dành khá thời gian để nói về một số điều căn bản nhất trong thiết kế mẫu. Nếu các bạn nào cảm thấy mình đã biết những điều căn bản về Corel rồi thì có thể bỏ qua phần này. Phần này tôi trình bày cho các bạn chưa biết tí gì về Corel mà thôi. Nhưng tin tôi đi, nếu các bạn xem sẽ thấy có vài điều bổ ích mà các bạn chưa từng nghe nói tới đó. Corel là một chương trình thiết kế các bản vẽ bằng vector. Vậy vector là gì? Ta sẽ nói tới sau đây. Có rất nhiều chương trình để thiết kế bản vẽ hoặc các mẫu in. Tùy vào mục đích của chúng, ta có thể tạm chia chúng làm 3 nhóm như sau. Đại khái là ta sẽ có 3 khái niệm về computer graphics. Về khái niệm thứ nhất, đó là vẽ kỹ thuật. Khái niệm thứ hai, đó là vẽ mỹ thuật. Khái niệm thứ ba, đó là vẽ mô phỏng 3D. Về vẽ kỹ thuật, chúng ta có các phần mềm phổ biến như là Autodesk, AutoCAD, SolidWorks, Inventor, Mastercam, vân vân. Đây là các chương trình đòi hỏi có độ chính xác cao, thường được các bạn học về kiến trúc hoặc là thợ tiện hoặc là ngành CNC sử dụng để vẽ. Về vẽ mỹ thuật, chúng ta có các phần mềm phổ biến như là Corel và Photoshop. Nhưng mà tùy vào mục đích của chúng ta có thể tạm chia ra làm 2 khái niệm sau trong vẽ mỹ thuật. Thứ nhất là Rasterize. Về Rasterize, chúng ta có các phần mềm phổ biến như là Photoshop, Corel Photo Pen, GIMP. Đây là các phần mềm thể hiện mẫu bằng các điểm nhỏ gọi là pixel. Ta thường gọi chúng đó là các hình bitmap. Về vector, ta có các phần mềm phổ biến như là Corel, Illustrator, Inkscape, Flash, vân vân. Đây là những phần mềm thể hiện mẫu bằng các thuật toán, các điểm giới hạn của vật thể. Vẽ mỹ thuật thì các phần mềm về vẽ mỹ thuật này thì không có đòi hỏi phải có độ chính xác cao. Thường là chúng được sử dụng để phục vụ cho bên ngành truyền thông. Để thấy sự khác biệt giữa 2 cái khái niệm về vẽ mỹ thuật này, các bạn sẽ coi thí dụ sau. Đây là 2 hình tôi vừa mới nhập vào. Các bạn thấy như thế nào? 2 hình này giống hệt nhau, đúng không nào? Hình ở bên phải, đây là hình bitmap. Hình ở bên trái là hình vector. Nếu nhìn ở kích thước như thế này, các bạn sẽ thấy là 2 hình này hoàn toàn giống nhau, đúng không nào? Nhưng bây giờ chúng ta sẽ thử phóng lớn 2 hình này coi như thế nào ha. Ở hình vector, các bạn thấy không có gì hết. Nhưng ở hình bitmap đây tôi sẽ phóng lớn ở ngay cạnh của 2 hình. Các bạn sẽ thấy ở bên hình bitmap là hình bên phải thì các điểm coi như hình đã bị bể các nét, và các bạn thấy có các cái răng cưa, hình nó bị bể thành những cái hình nhỏ, những cái điểm chấm nhỏ được kết nối vào với nhau. Các điểm nhỏ này, các hình chấm nhỏ này chúng ta gọi đó là pixel. Còn về hình vector thì như thế nào? Hình hoàn toàn vẫn còn nét dù các bạn phóng lớn cỡ nào. Rồi các bạn nhận ra điều này chưa ạ? Mặc dù đây là 2 hình giống hệt nhau, ở kích thước nhỏ giống nhau, nhưng khi phóng lớn sẽ có sự khác biệt rất là lớn. Rồi.
Coi như chúng ta tạm qua cái đó nha. Vậy như vậy là ưu điểm và khuyết điểm của chúng là như thế nào? Vậy ưu điểm và khuyết điểm của chúng là như thế nào? Về hình bitmap thì ưu điểm của nó là mẫu thể hiện trung thực hơn. Thí dụ như là bạn có hình chụp của một bông hoa hay là của một người thì các bạn sẽ thấy là bông hoa và người đó sẽ giống với ở ngoài thực tế hơn. Còn về khuyết điểm là gì? Khuyết điểm là kích thước của file lớn và khó sửa đổi. Kích thước file lớn bởi vì chương trình phải lưu giữ từng điểm ảnh nhỏ một, thông số của từng điểm ảnh nhỏ một. Cho nên kích thước file lớn là như vậy. Và khó sửa đổi, thí dụ là như thế, một bông hoa nó đang từ màu vàng, các bạn muốn nó trở thành màu đỏ, các bạn sẽ tốn rất nhiều thời gian để các bạn chỉnh sửa nó. Và hình sẽ giảm phẩm chất khi phóng lớn. Thí dụ trái táo vừa rồi là đơn giản, bởi vì trái táo này là tôi đã từ cái hình vector này, bitmap nó trở thành hình bitmap, thành thử ra nó sẽ tương đối là rất là đẹp rồi, rất là mịn rồi. Chứ nếu mà hình ở ngoài đời thì nó sẽ còn bể tan nát luôn. Rồi. Vậy còn về vector thì như thế nào? Ưu và khuyết điểm của vector thì nó lại ngược lại với lại hình bitmap. Tức là về ưu điểm, kích thước của file nhỏ và dễ sửa đổi. Tại sao kích thước file nhỏ? Bạn sẽ coi thí dụ sau đây. Thí dụ, đây là một hình chữ nhật. Được chưa nào? Ta sẽ có một hình chữ nhật nữa. Thí dụ, đây là hai hình chữ nhật giống y như nhau. Nếu các bạn, đây là một hình bitmap thì chương trình sẽ phải lưu giữ từng điểm ảnh nhỏ li ti trên cái tấm hình này. Còn nếu mà ở hình vector thì chương trình chỉ cần giữ thông tin về tọa độ của 4 đỉnh. Tọa độ 4 đỉnh, tôi nói 4 đỉnh chứ không phải 4 góc nha. Tọa độ của 4 đỉnh, độ dài của 4 cạnh. Thế thôi. Màu tô bên trong, độ dày của nét vẽ và màu của nét vẽ. Thế thôi. Không, cho nên là file rất là nhẹ. Bởi vì giữ thông tin rất là ít, chỉ có vài thông tin thôi, nhiều khi không quá chừng vài chục thông tin về một cái hình này. Trong khi cái hình này thì từng điểm ảnh nhỏ một đều phải giữ, đều phải lưu trữ lại. Các bạn nắm được điều này chưa? Rồi, coi như chúng ta qua cái phần này đi ha. Tức là kích thước file nhỏ, dễ sửa đổi. Dễ sửa đổi là như thế này. Thí dụ như là hình này đang từ màu đỏ. Thí dụ đây là bông hoa, cái gì hình là màu đỏ. Các bạn biến nó thành màu vàng rất là dễ. Chỉ một vài cái nhấp chuột các bạn có thể thay đổi ngay lập tức. Rồi. Và hình của nó là được giữ nguyên phẩm chất dù các bạn phóng lớn cỡ nào. Dù là một tấm hình bé bằng con tem, và các bạn có thể phóng lớn nó bằng khổ A4, A3 hoặc thậm chí A1, không có vấn đề gì cả, hình vẫn sắc nét. Rồi, coi như chúng ta đã qua được hai khái niệm là vẽ kỹ thuật và vẽ mỹ thuật. Còn khái niệm thứ ba là vẽ mô phỏng 3D. Về vẽ mô phỏng 3D thì chúng ta có các chương trình phổ biến như là 3D Max, Cinema 4D, Autodesk Maya. Đây là các phần mềm để thiết kế các đối tượng 3 chiều và làm hoạt hình. Chúng được sử dụng để làm các phối cảnh 3D cho bên kiến trúc hoặc các hạt cảnh cho phim. Thí dụ là các bạn đã coi phim Finding Nemo chưa ạ? Các bạn thấy tất cả chú cá và những nhân vật ở trong phim Finding Nemo tất cả đều được vẽ bằng các phần mềm mô phỏng 3D. Có thể các bạn nói là nó nhìn nó vẫn là hoạt hình, đâu có giống thật đâu. Không, rất là giống thật. Các bạn đã coi phim King Kong chưa ạ? Chú khỉ đột King Kong trong đó, các bạn thấy giống thật hay không? Đó,
chú khỉ đột đó cũng được tạo bằng các phần mềm mô phỏng 3D. Bây giờ các bạn nắm được là vẽ mô phỏng 3D là như thế nào rồi, đúng không nào? Coi như chúng ta qua được phần này nữa. Các bạn hiểu sơ về khái niệm vẽ mô phỏng 3D. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nói về Corel. Corel là một chương trình được sử dụng trong rất nhiều lĩnh vực thiết kế mẫu quảng cáo. Từ các mẫu quảng cáo bé xíu, ví dụ như là một cái card visit, hoặc tới các pano rất là lớn, có thể tới 50 mét hoặc cả chục mét, chuyện đó là chuyện bình thường. Và phần mềm này đa số được các bạn trong ngành in lụa sử dụng, và trong các nhà in, các nhà máy in, hoặc một số bạn làm tách màu sử dụng. Nhiều bạn khi đang học Corel mà được hỏi đang học gì, hầu hết sẽ trả lời là học đồ họa. Các bạn trả lời như thế cũng đúng nhưng mà chưa đủ. Phải nói là thiết kế đồ họa thì mới chính xác hơn. Cũng có thể vì do hầu hết các bạn khi học Corel đều chỉ đồ lại những gì người khác đã vẽ, nhất là các bạn vẽ trong ngành in lụa. Điều này chẳng khác gì các bạn nói các bạn đi học thời trang, người ta có thể hiểu là các bạn đang theo thời trang. Tôi nói là theo thời trang nha, chứ không phải là các bạn đang học thiết kế thời trang. Còn điều này nữa, có cả chục ngàn lớp dạy Corel, tức là ít nhất cũng có vài trăm ngàn bạn biết vẽ Corel, đúng không nào? Nhưng bạn thử nhìn xem coi có bao nhiêu người dùng Corel để kiếm ra tiền, dùng Corel để nó trở thành cái nghề cho mình. Ngay cả các bạn có mục đích là học Corel để đi xin việc ở một nơi nào đó, rất nhiều bạn cũng đã bỏ cuộc. Vì các bạn nó chỉ dừng lại ở mức đồ họa, chứ không thể tiến lên mức thiết kế đồ họa. Tức là các bạn có thể vẽ được như người ta vẽ, nhưng thời gian thực hiện thì lâu hơn mức quy định rất là nhiều. Đó là chưa kể tới chưa chắc đã chính xác. Vì bản vẽ của các bạn khi in ra sẽ có nhiều khả năng bị lỗi, dù nhìn trên màn hình thì rất là đẹp. Vậy điều khác nhau ở các bạn này là gì? Với các bạn đã học nhưng không tiến bộ được vì có nhiều lý do. Có nhiều lý do lắm, nhưng tôi nhận thấy có hai lý do phổ biến như sau. Lý do thứ nhất, các bạn được học quá nhiều về lý thuyết, học cả những công cụ, có thể ngay cả những người thiết kế chuyên nghiệp cả chục năm cũng không bao giờ đụng tới, hoặc có thể đụng tới chỉ đụng vài lần là cùng. Còn nếu có bài tập khi các bạn đang đi học, các bạn có chỉ dừng lại ở mức vẽ lại những gì thầy dạy mình vẽ và chỉ cho mình vẽ. Các bạn không hề bao giờ thắc mắc tại sao lại phải vẽ như vậy. Đó là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai, tôi dám bảo đảm là chưa ai dạy các bạn phải quan sát bản vẽ, phải phân tích bản vẽ trước khi vẽ. Thí dụ, hầu hết các bạn đều được dạy là khi vẽ cái bàn thì các bạn chỉ nhìn thấy cái bàn, 4 cái chân bàn và cái mặt bàn. That's it. Chỉ có vậy thôi. Sẽ chẳng có ai dạy các bạn phải phân tích xem cái bàn góc nhìn nó là như thế nào, mặt bàn nghiêng bao nhiêu độ, hướng ánh sáng là từ đâu tới. Điều này nghe có vẻ rườm rà, nhưng chắc chắn một điều là nếu quen các bạn sẽ thành cái phản xạ. Các bạn sẽ biết thiết kế một bản vẽ của cái bàn ngay ở trong đầu của các bạn, và các bạn thể hiện nó ra trên màn hình, chứ không phải chờ người khác vẽ cái bàn cho bạn nhìn rồi vẽ lại. Như đã nói ở trên, Corel được sử dụng trong rất nhiều lĩnh vực. Ở cấp căn bản, có thể các bạn chỉ cần vẽ được cái gì đó để in ra giấy coi cho được, thậm chí khoe bạn bè chơi cho vui, đúng không nào? Tôi thì không chấp nhận cái căn bản chỉ dừng lại ở mức đó. Mức căn bản nhất, thấp nhất mà tôi tạm chấp nhận được cũng là phải vẽ được mẫu in trong ngành in lụa. Tức là vẽ được một mẫu in trên áo thun hay là hoa văn mẫu nền mà ai đó đưa ra cho bạn. Nghề in lụa thường gọi các cái mẫu in nền này là bông rơi. Các bạn thấy dễ không nào? Nhưng mà để vẽ được các mẫu bông rơi này, nhiều bạn lệ rơi đó. Vẽ được mới chỉ là công đoạn đầu. Bản vẽ là phải được in ra mới đúng là bản vẽ, đúng không nào? Nếu chỉ in trực tiếp hình màu các bạn ra vẽ ra giấy luôn để coi thì có gì đáng nói đâu. Cái gì mấy? Các bạn sẽ được học cách tách màu cho các bản in và in lên phim
để người chụp bản có thể chụp lên khung lụa. Trong ngành in thường gọi đó là bản kẽm. Đó là phần căn bản. Ở phần nâng cao, các bạn sẽ được học cách tự nghĩ ra và thiết kế được một bản vẽ hoàn toàn mới. Lúc đó, người khác sẽ phải lo mà đồ lại cái mà các bạn đã thiết kế ra. À quên nữa, phương pháp dạy học của tôi từ trước tới nay đều là học bằng cách thực hiện các project. Ta tạm gọi đó là các chủ đề. Nên sẽ không có theo thứ tự như các bạn học ở trường lớp đâu. Bạn chỉ cần vẽ xong các project tôi đưa ra cho bạn, từ dễ tới khó dần. Vẽ được các bạn sẽ từ từ hiểu. Ngay cả các công cụ tôi hướng dẫn cũng sẽ không theo một thứ tự nào cả. Tùy theo project mà áp dụng thôi. Thí dụ các bạn cần khoan để treo một bức tranh trên tường thì các bạn cần gì nào? Một cái khoan, một cái mũi khoan thích hợp nè, một cái tắc kê, một cái đinh vít, và chỉ cần thêm cái tuốt nữa vít nữa là xong. Đúng không nào? Cớ gì các bạn đi mượn thêm cái kéo, cái dao, cái búa làm gì? Đừng nói là cái búa dùng để đóng đinh này nha. Các bạn đã có cái tuốt nữa vít rồi, dùng ngay cái cát của nó mà đóng. Cái đinh vít nó nhỏ xíu à. Nếu bạn dùng cái búa mà đóng cái đinh đó thì tôi dám bảo đảm là khả năng các bạn đóng vào tay các bạn lên tới 80-90%. Nên nếu bạn nào mong tìm ra chút lý thuyết nào ở tôi là sẽ thất vọng đó. Tóm lại là thế này. Các bạn cứ vẽ được trước đã. Vẽ riết sẽ tự hiểu. Thế thôi. Nhưng chúng ta vào bài thôi. Tôi sẽ nói rất nhanh về phần này, vì tôi mặc định coi như các bạn đã biết về Windows. À quên, còn điều này nữa. Ở đây tôi đang sử dụng phiên bản mới nhất của Corel là Corel 2020. Phiên bản của nó là X22. Các bạn đừng lo sẽ không hiểu hay không làm được bài tập khi lỡ các bạn đang sử dụng các phiên bản cũ hơn. Vì đây là phần căn bản, nên các project tôi áp dụng trong phần này thì ngay cả các bạn có sử dụng phiên bản cũ mềm như là Corel 5 cách đây khoảng 20 năm rồi, các bạn vẫn làm được. Tôi dám bảo đảm là chẳng còn ai sử dụng phiên bản này cả. Các lệnh vẫn y chang. Các tool có thể khác một chút. Các bạn chịu khó mò mẫm, ra chuột vào từng tool là nó hiện ra chữ là các bạn biết đó là cái gì thôi. Thí dụ tôi nói là, để coi. Thí dụ bây giờ tôi nói là công cụ transparent thì ở đây đâu rồi? Nó là cái gì? Đây. Công cụ transparency tool. Đó là công cụ transparent. Ở phiên bản này thì nó có hình như thế này. Nhưng ở các phiên bản cũ hơn, nó có hình cái ly. Các bạn chỉ cần rà chuột vào, nó xòe ra chữ transparency tool. Rồi, các bạn biết. Đúng không? Rồi. Nói chung là như thế này. Giết gà là không cần dùng tới dao mổ trâu. Tôi đã từng dùng Corel 6 thiết kế cả chục năm, cũng không thấy khách hàng phàn nàn điều gì cả. Rồi. Nhưng mà thôi, nào, chúng ta vào bài thôi. Thí dụ bây giờ là tôi sẽ mới đầu mở chương trình. Rồi bây giờ tôi sẽ đóng cái này lại. Rồi, ok. Bây giờ khởi động chương trình Corel. Đây là chương trình Corel 2020. Đây là màn hình khởi động của Corel. Các bạn cứ nhấp New Document trước đi. Từ từ những cái này ta sẽ từ từ tìm hiểu sau. Khi các bạn nhấp New Document thì một bảng Create a New Document xuất hiện. Các bạn không cần quan tâm tới cái bảng này nhiều. Đó. Ở đây nó chỉ là đặt tên cho file rồi như thế nào rồi lựa hệ màu nào thì mặc định của bên Corel đó là CMYK. Chúng ta sẽ nói tới hệ màu, các hệ màu sau ở trong bài sau. Rồi khối giấy, rồi kích thước giấy, rồi độ phân giải như thế nào đó. Nhưng các bạn không cần quan tâm đến cái này, các bạn có thể ok để
vô thẳng bài học. Tại sao tôi nói các bạn không cần quan tâm? Bằng chứng, các bạn nhìn coi, nó có cái chữ do not show this dialog again. Các bạn click vào đây thì khi lần sau các bạn khởi động sẽ không hiện ra cái bảng này nữa. Mình không cần nó hiện ra, tức là có nghĩa nó đâu cần thiết, đúng không nào? Nhưng mà thôi, tạm thời ta cứ để nó. Rồi, tôi nhấp OK để hiện ra tài liệu mới. Đây là màn hình lúc ban đầu của Corel. Các bạn nhìn thấy đây hình chữ nhật, đứng ở đây là hình trang giấy mà các bạn vừa tạo ra. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu sơ một chút xíu về giao diện của Corel. Corel nó cũng giống như các phần mềm khác. Thì hàng trên cùng của nó là menu bar. Các bạn thấy menu bar. Lần đầu tiên khi các bạn nhấp menu bar này á, là nơi mà các lệnh chính của Corel sẽ được thực hiện tại hàng menu bar này. Chúng ta chưa cần biết là hàng menu bar này gồm những gì. Tạm thời ta biết đây là menu bar. Thế thôi, các bạn sẽ được học trong những bài sau. Rồi, lần đầu tiên khi các bạn nhấp vào một menu nào đó thì nó sẽ sổ ra thêm các menu con thuộc nhóm của nó. Thí dụ tôi nhấp vào View, nó sẽ hiện ra menu con thuộc nhóm View. Khi rà chuột sang menu khác, nó sẽ hiện ra menu con thuộc nhóm nó. Menu Object, menu Effect. Rồi, chúng ta không cần biết những cái này như thế nào. Khoan biết chứ mà không cần biết. Khoan biết. Rồi, tại sao vừa rồi tôi nói là lần đầu tiên chúng ta phải click vào menu để nó sổ ra menu con. Thí dụ bây giờ ta không click gì hết và ta rà chuột lên, nó có hiện ra không ạ? Không, đúng không? Không có hiện ra. Chúng ta lần đầu tiên chúng ta phải click vào nó mới hiện ra menu con cho chúng ta lựa chọn. Rồi, được chưa nào? Rồi, coi như chúng ta qua phần menu bar. Chúng ta sẽ được học chi tiết ở các bài sau. Bài này chúng ta chỉ biết đây là menu bar. Đây là nơi mà các lệnh chính để chúng ta thiết kế mẫu sẽ nằm ở đây. Ngay bên dưới của menu bar là Property bar. Đây là Property bar. Đây là nơi nó sẽ hiển thị những gì mà chúng ta thao tác ở trên màn hình. Ở mặc định, khi chúng ta chưa có gì hết. Quên nói điều này nữa. Menu bar thì nó sẽ hiển thị khác nhau tùy vào chúng ta đang làm điều gì. Đây tôi nói thí dụ. Vừa rồi tôi nói là ở cái bảng Create New a Document, mình không cần thao tác gì hết mà mình click OK ngay để mình vào đây là đúng. Bởi như thế này, tất cả nó đều hiện ở trên thanh đây. Chúng ta có thể điều chỉnh ở đây. Thí dụ đây là khổ giấy, letter. Các bạn có thể chọn letter. Ở Mỹ, hiện tôi đang sống ở Mỹ, thì ở Mỹ thường phổ giấy người ta sử dụng letter. Nhưng ở Việt Nam thường là sử dụng A4. A4 hoặc A3. Cứ thế các bạn nhân lên A4, A3, A2, A1, A0. Với các bạn chưa biết gì về đồ họa thì tôi có thể hướng dẫn như thế này. Khổ A4 là khổ của tờ giấy thường á, tờ giấy như là cái mẫu đơn nhất này khi các bạn thấy bán ở phường á, đó khổ A4. Rồi, gấp đôi khổ A4, rộng gấp đôi khổ A4 thì nó là khổ A3. Gấp đôi khổ A3 thì nó là A2. Được chưa nào? A2 thì hình như nó tương đương với lại, nếu mà các bạn không biết thì nó tương đương với cái tờ báo Thanh Niên hay tờ báo Tuổi Trẻ gì đó. Đại khái vậy. Rồi gấp đôi của tờ A2 nó là A1, gấp đôi A1 là A0. A0 nó thường các bạn vẽ bên ngành kiến trúc á. Ngày xưa tôi in cho bên kiến trúc, hoặc tôi vẽ cho bên kiến trúc rồi mới sử dụng A0 nhiều. Rồi, bây giờ ở Mỹ thì tôi thường sử dụng là letter. Khổ letter thì nó tương đương với lại khổ A4 ở Việt Nam. Nó dài hơn nhưng mà nó hơi hẹp hơn. Đó, gấp đôi của khổ letter nó là khổ tabloid. Các bạn chỉ biết sơ vậy thôi. Rồi, OK. Đây, vừa rồi tôi nói là không cần định cái gì ở ngoài, ở cái bảng Create a New Document. Đời các bạn, vì các bạn có thể định ngay tại đây mà, đúng không? Tại sao chúng ta mất thì giờ bên ngoài? Đây là khổ giấy. Đây là kích thước giấy, kích thước của trang giấy. Đây là kích thước của trang A4. Hướng giấy đứng hoặc hướng giấy nằm ngang. Rồi các bạn khoan để ý những cái này đi. Đây là đơn vị. Đó, các bạn có thể định hết ở đây, inch hoặc mm. Rồi, những cái này các bạn khoan để ý.
ở phần căn bản nhất là trong bài đầu, các bạn đừng để ý gì cho nó rối, các bạn chỉ nhớ một vài cái này thôi. Rồi, được chưa nào? Tại sao tôi nói là property bar thì nó hiển thị khác nhau tùy vào mình đang làm gì. Đây mình chưa làm gì hết, nó đâu có hiển thị cái gì, đúng không nào? Thí dụ ở đây tôi vẽ một cái hình chữ nhật. Tôi vẽ một hình chữ nhật. Rồi, tôi vẽ một hình ellipse. Rồi, các bạn coi, khi hình, thí dụ hình chữ nhật được chọn, các bạn thấy như nào? Property đã đổi khác. Nó hiển thị đây là tọa độ. Tọa độ của hình chữ nhật này. Tọa độ của hình chữ nhật nó so với lại tâm, gốc tọa độ. Gốc tọa độ nó sẽ nằm tại đây. Thí dụ bây giờ tôi ghi là 00, x0, x0, y 0. Các bạn thấy nó nằm ở đâu? Nằm ngay đây. Đây là gốc tọa độ. Rồi, các bạn nắm được điều này thế nào? Nhưng mà đối với vẽ bên mỹ thuật thường thường là chúng ta ít quan tâm đến cái đó lắm. Sau này đó các bạn có thể dùng, có thể nha, tôi nói nếu bạn nào giỏi sau này nâng cao đó, các bạn giỏi có thể dùng ngay cả Corel này vẽ được một số cái về kỹ thuật mà vẽ đơn giản đó, vẽ được. Cho nên các bạn phải nắm được đây là cái gốc tọa độ nằm ở đây. Rồi, được chưa nào? Rồi, ok. Thì ở đây nó đã đổi khác rồi, thấy không? Thanh property bar nó đã đổi khác. Đây là kích thước của hình chữ nhật này. Kích thước của nó, thí dụ bây giờ tôi muốn đổi thì kích thước nó là 100 mm. Rồi, tôi có thể đổi thẳng ở đây, nhập thẳng vào đây. Rồi, các bạn để ý một điều nữa. Ở đây nó có cái khóa. Ở đây nó có cái khóa. Tức là khi mà các bạn thay đổi thông số ở đây, thí dụ 200, thì các bạn thấy nó chiều ngang nó đổi, thì chiều đứng nó cũng đổi theo luôn. Thì vì các bạn đã khóa rồi. Bây giờ thí dụ các bạn muốn đổi có một chiều thôi, các bạn muốn đổi một chiều này thì các bạn khóa cái này, mở khóa ra. Thí dụ còn 100. Rồi, được chưa nào? Rồi ha. Và đây là phần trăm. Phần trăm là so với cái kích thước hồi đầu đó. Hồi đầu tôi vẽ cái hình này đó, thì cái chiều ngang của nó là 114%, còn cái chiều dài, chiều cao của nó đó, nó là 228,3%. Tỷ lệ này tỷ lệ so với lúc ban đầu tôi vẽ cái hình ban đầu nha. Rồi, ok, các bạn nắm sơ cái này được chưa? Rồi, cái này là góc xoay của nó, các bạn khoan để ý cái này luôn. Những cái này các bạn cũng khoan để ý luôn, chúng ta sẽ có bài sau cho nó. Được chưa nào? Đó, chúng ta không cần để ý tới nhiều quá chi. Mới đầu vô các bạn sẽ rối đầu. Rồi, được chưa nào? Rồi, còn đây thí dụ bây giờ các bạn nhấp vào hình ellipse thì thông số của nó cũng khác. Đây những thông số thì giống nhau, tọa độ, kích thước, góc xoay, nhưng mà nó có cái khác. Thí dụ như là góc mở hình, chẳng hạn như hình bánh hoặc là đó, hoặc là cung. Đó, tùy. Rồi, cái này các bạn cũng sẽ được học sau. Trước mắt các bạn tạm nắm như thế. Rồi, bây giờ ở bên trái thì sao? Ở bên trái chúng ta có toolbox. Toolbox này, đây là toolbox. Toolbox là nơi mà chứa các công cụ mà chúng ta thường sử dụng nhất để vẽ. Các bạn để ý là mỗi một công cụ nó lại có một cái nút nhỏ ở đây. Công cụ nào có cái nút nhỏ ở đây, khi các bạn nhấp vào nó sẽ hiện ra các công cụ phụ. Nói phụ là không đúng, các công cụ thuộc nhóm của nó. Đây là thuộc nhóm của nó. Rồi, thí dụ hình zoom đó, nó có zoom và pen là thuộc nhóm của công cụ zoom. Rồi, công cụ freehand cũng thế, nó có các cái công cụ thuộc nhóm của nó. Được chưa nào? Rồi, bây giờ thí dụ như các bạn nói ôi công cụ gì mà ít quá, thì sao mà tôi thấy ít? Không ít đâu các bạn. Rồi, để muốn hiện thêm hoặc ẩn đi các công cụ này, các bạn nhấp vào nút cộng ở đây. Rồi, nó sẽ sổ ra cho các bạn. Nút nào mà được mát chọn thì nó có xuất hiện ở đây. Còn không có mát chọn, nó sẽ không xuất hiện ở đây. Được chưa nào? Thí dụ bây giờ tôi sẽ tắt cái nút này đi. Tôi không có sử dụng cái nút này nữa. Nút này là Outline Tool. Outline Tool đây. Tôi tắt đi, các bạn coi, nó sẽ không còn nữa. Tắt đi. Rồi, các bạn thấy chưa? Rồi, không có. Coi như không có. Được chưa? Rồi. Bây giờ chúng ta sang bên phải.
sang bên phải. Ở bên phải là chúng ta có thanh màu, tôi gọi là color palette, thanh màu. Rồi, về thanh màu này, đây là thanh màu mặc định của Corel. Thanh màu này của Corel, nó mặc định của nó là nó theo hệ CMYK. Các bạn chưa cần biết CMYK là gì, các bạn sẽ được học ở bài số 2 sẽ nói về hệ màu, các hệ màu. Bài số 2 tôi sẽ nói về các hệ màu. Đó. Bây giờ các bạn chỉ biết là ở bên phải nó có các cái hệ màu. Có nhiều khi bạn nói, ôi trời ơi màu gì mà ít xịt vậy mà sao mà vẽ tôi thấy quá trời màu. Không ít đâu các bạn. Rồi, đây các bạn sổ ra coi. Rồi, đây nó có những nước nữa đây, thí dụ vậy. Các bạn rất nhiều màu chứ không có phải chỉ có vài đâu. Rồi, các bạn sẽ được học ở phần sau nha. Các bạn chưa cần để ý đó, nhấp vào nút này các bạn sẽ thấy nó sổ ra thêm các bạn. Nhưng mà không có ít là như thế này. Thí dụ bây giờ đây là tôi tô màu này. Tôi tô màu này màu đỏ. Rồi, các bạn thấy có màu đỏ thì các bạn thấy tôi muốn màu gần đỏ thì sao? Các bạn kiếm ở đây lâu quá. Đúng không? Các bạn kiếm ở đây lâu quá, các bạn có thể đè xuống. Rồi nó sẽ hiện ra 77, 49 màu tương đương với màu đỏ, gần giống màu đỏ, tức là nó tương đương với màu đỏ, đậm hơn hoặc lợt hơn cái màu các bạn chọn. Thì các bạn có thể chọn ngay từ đây. Đúng không nào? Rồi, ok. Nha, không có ít màu đâu. Nhất là bây giờ tôi nói cho các bạn nghe nha. Hầu như tôi sử dụng cả chục năm tôi cũng chỉ sử dụng trong cái bảng này màu thôi. Rất hiếm khi tôi phải chọn các màu khác. Nói như vậy là các bạn biết rồi. Đừng ham nhiều màu quá. Chết đó, chết vì nhiều màu đó, đẹp quá. Rồi, ok. Tạm thời các bạn biết tới đây. Rồi, được chưa nào? Về màu thì chúng ta sẽ nói ở bài sau kỹ hơn nha. Rồi bây giờ đã có bên trên, bên trái, bên phải rồi thì chúng ta phải có chút bên dưới chứ đúng không nào? Rồi, ở bên dưới là thanh status bar. Thanh status bar cũng giống như property bar. Giống như property bar mà thôi. Tức là nó sẽ hiển thị tùy vào chúng ta đang làm gì. Thí dụ ở đây, chúng ta chưa làm gì cả thì nó chỉ xuất hiện là màu nét, kích thước nét. Đây là kích thước nét, màu nét, kích thước nét và màu tô. Ở đây các bạn không tô gì. Đây tôi nói thí dụ. Bây giờ hình chữ nhật này, các bạn không tô gì tôi chọn cho các bạn coi. Không tô gì thì nó là non, không có tô. Và màu nét của nó là màu đen. Tôi nói thí dụ thôi. Bây giờ tôi tô cái này màu xanh. Các bạn thấy nó đã thay đổi. Được chưa nào? Bây giờ tôi nói. Rồi. Để rõ hơn. Bây giờ các bạn, thí dụ bây giờ các bạn không chọn gì hết thì nó chỉ hiển thị mặc định. Tức là màu mặc định các bạn tô. Và nét mặc định, màu nét mặc định và kích cỡ nét mặc định. Bây giờ thí dụ tôi chọn hình chữ nhật này, các bạn thấy nó thay đổi. Rồi, đây là nó cho biết màu gì, thông số màu. Rồi, được chưa nào? Màu nét và thông số màu của nét, cũng như là kích thước nét. Đây là kích thước nét. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Được chưa? Để thấy được kích thước nét, tôi đổi kích thước cho các bạn coi luôn. Đổi kích thước nét các bạn có thể đổi ở đây. Rồi, một là các bạn sổ xuống để các bạn lựa một kích thước. Hoặc các bạn thể nhập thẳng vào đây. Tạm thời tôi chọn ở đây đi. Rồi các bạn, đây là kích thước của nét. Các bạn thấy nó thay đổi 12 point. Được chưa nào? Còn cái này, rồi 0.567 point. Được chưa nào? Rồi, tức là status bar nó sẽ hiển thị khác nhau tùy theo chúng ta đang làm gì. Các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi. Ta bây giờ về các tool, chúng ta có thể di chuyển các cái toolbar này tới vị trí nào chúng ta thích. Ở đây thì hình như nó bị lock rồi, để coi. Đúng rồi. Nếu mà không bị lock thì nó sẽ có hiện cái hình này rồi. Để nhiều bạn mà, nếu mà các bạn nào mà sử dụng Corel đó, học Corel, các bạn thấy có nhiều người cái màn hình nó sao lại không có cái này ở đây, cái thanh toolbar nằm đây mà các bạn nó lại có cái toolbar nó để vuông vuông ở đây thì nó là như thế này. Rồi, trước
trước tiên các bạn phải kích chuột phải lên Property Bar, nơi nào cũng được, miễn là trên Property Bar, kích chuột phải lên và các bạn bỏ chọn Lock Toolbar, tức là toolbar hiện đang bị khóa lại, các bạn lock bỏ toolbar. Rồi các bạn rà chuột vào đầu của các bạn toolbar, các bạn sẽ thấy nó hiện lên cái mũi tên 4 góc, các bạn thấy chưa ạ? Mũi tên 4 góc. Các bạn nắm cái mũi tên 4 góc này, các bạn kéo nó ra vào nơi các bạn muốn để. Rồi, đây. Rồi các bạn như thế, các bạn có thể co kéo nó. Đó, các bạn để nó như thế nào tùy các bạn, được chưa nào? Có nhiều bạn ra vẻ màu mè thì thích để đây tí cho nó khác lạ, nhưng mà thực sự nó cũng vậy thôi. Được chưa nào? Rồi, các bạn có thể trả nó về vị trí cũ bằng cách để nó lại và lôi nó vào nằm lại chỗ cũ, buông chuột ra nó nằm trở về vị trí cũ. Được chưa? Rồi. Các bạn nắm được tới đây ha. Rồi. Rồi bây giờ là đây là mặc định cái màu nền của đây là mặc định màu nền của Corel thì nó có cái màu như thế này. Màu trắng. Nhưng đối với các bạn mà các bạn có bao giờ thấy có một ai có cái màn hình màu đen chưa? Đây có, màn hình màu đen có. Các bạn định được. Bởi vì đối với các bạn mà làm ngành thiết kế đồ họa, nói chung là về thiết kế đồ họa, hoặc những cái ngành nghề gì mà các bạn phải nhìn trên màn hình nhiều, riêng trong ngành thiết kế đồ họa thì vì các bạn phải nhìn chăm chú vào một hình đó quá lâu, cho nên rất dễ mỏi mắt. Màu sáng sẽ rất mỏi mắt. Các bạn sẽ phải định lại cái màu tối để các bạn định màu tối. Có nhiều cách lắm. Nhưng mà theo tôi cách nhanh nhất và cách dễ nhất là làm như sau. Rồi chúng ta nhấp chuột phải lên trên bên Property Bar. Rồi các bạn tới đây Prepare, rồi các bạn chọn Customize. Ở Customize các bạn chọn tới Property Bar, Toolbar. Rồi chưa ạ? Rồi các bạn chọn Property. Rồi nhấp chọn Property. Rồi ở Property các bạn chọn Appearance. Rồi được chưa? Rồi ở phần color hiện tại cái theme của nó đang là theme line, các bạn nhấp chọn. Và thường tôi chọn cái theme là theme đạt. Còn tùy các bạn nhé. Bạn muốn sáng thì các bạn để light, còn các bạn muốn như tôi thường tôi để là đạt cho nó đỡ mỏi mắt. Đây các bạn thấy nó như thế này. Nếu các bạn chọn đạt nó sẽ như thế này. Rồi ha, ok. Rồi được chưa nào? Đó, thì các bạn nhìn nó sẽ đỡ mỏi mắt hơn rất là nhiều. Đó, nhìn chăm chú, các bạn nhìn lâu đi, các bạn nhìn chừng 1 tiếng 2 tiếng đi rồi biết nhau. Nhất là nhìn một ngày, nhìn suốt ngày ha. Tôi đã từng nhìn màn hình á, là hồi mà còn vẽ mẫu, nhất là cho bên kiến trúc hoặc cho bên ngành in á, thì có thể là một ngày nói không, nhiều bạn không tin, tôi nhìn khoảng 20 tiếng. Tức là có 4 tiếng để đi ngủ rồi đó, nhiều khi ngủ chừng 1-2 tiếng. Thành thử nếu mà ngày đó nó chưa có cái màn hình đen này nha. Ngày đó tôi còn sử dụng Corel 5, 6, mà cái Corel cuối cùng trước khi tôi sang Mỹ là Corel 7. Đó. Còn AutoCAD cũng thế, AutoCAD hồi đó đang release 14. Nó chưa có những cái màu, chưa có màu đen. Nhìn điên cái mắt luôn chứ không phải điên cái đầu. Cái mắt nó muốn điên luôn, hoa mắt. Rồi. Các bạn nắm được tới đây nha. Rồi, ok. Chúng ta sang phần sau. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ có một cái khái niệm nữa. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ có một cái khái niệm nữa về Corel. Tức là khái niệm của nó là hình vẽ trước và hình vẽ sau. Hình vẽ trước tức là một cái object các bạn vẽ trước. Object vẽ trước được tạo trước sẽ nằm bên dưới. Object được tạo sau sẽ nằm ở bên trên. Rồi, thí dụ cho các bạn coi. Tôi vẽ một hình chữ nhật. Rồi, tôi vẽ một hình ellipse. Tôi vẽ một hình đa giác. Rồi,
Các bạn nhớ ba cái công cụ này nha. Bởi vì cuối bài nó sẽ có bài tập về cái ba cái công cụ này đó. Tôi chưa dạy đâu. Nhưng mà bây giờ trước mắt vậy thôi. Các bạn nắm sơ thôi để các bạn có cái để mà thực hành quậy gọ cho vui thôi nha. Rồi. Các bạn nếu mà nhìn như thế này các bạn thấy là ôi đâu có thằng nào đè thằng nào đâu, đúng không? Không. Hình này được tạo đầu tiên đúng không ạ? Hình chứng nhận định hạo đầu tiên. Thí dụ tôi đổ màu đỏ cho nó. Rồi. Hình này được tạo thứ gì đúng không ạ? Thí dụ tôi đổ màu xanh cho nó. Rồi. Các bạn thấy nó che chưa? Rồi. Hình này được tạo sau cùng. Thí dụ tôi tạo đổ màu cam cho nó. Rồi bây giờ các bạn thấy. Rồi các bạn nắm được đây chưa ạ? Rồi. Đối tượng tạo trước sẽ nằm bên dưới, đối tượng tạo sau sẽ nằm bên trên. Dĩ nhiên về sau này thì chúng ta có lệnh để hoán chuyển cái vị trí của chúng. Thì thằng đỏ này nó có thể lên trên, có lệnh hết. Nhưng mà tạm thời chúng ta biết được cái khái niệm đó nha. Cái khái niệm về vật thể trước và vật thể sau. Rồi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nói sơ về cái cách tô màu. Để tô màu trong Corel thì nó đơn giản lắm. Thí dụ bây giờ là các bạn muốn tô màu đỏ cho cái này. Các bạn muốn tô màu cho một vật thể nào đó thì các bạn chọn vật thể đó. Và các bạn nhấp chuột trái vào màu ở bảng màu. Tôi nói thí dụ giờ tôi đổi nó thành màu xanh. Nhấp chuột trái nha, chuột trái là tô màu. Rồi, này tôi chọn cái này, tôi đổi nó thành màu đỏ. Nhấp chuột trái vào màu đỏ. Chọn hình ngũ giác. Nhấp chuột trái vào thí dụ màu xanh. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi về nét thì sao? Rồi bây giờ về nét. Thì nét các bạn thấy nét của nó đang là nét mặc định là màu đen. Đây các bạn nhìn thấy ở dưới status bar. Nét mặc định là màu đen. Bây giờ tôi muốn đổi thành nét, thí dụ nét này nét màu đỏ như thế nào? Rồi các bạn chọn đối tượng. Nhấp chuột phải vào màu ở bảng màu. Thí dụ tôi nhấp vào magenta. Rồi màu magenta. Ồ, nét nhỏ quá, hơi khó nhìn đúng không nào? Rồi tôi sẽ cho nét nó nhỏ lớn lên hết cho các bạn dễ nhìn. Thí dụ đâu rồi? Rồi nét lớn cho các bạn dễ nhìn ha. Rồi bây giờ tôi chọn hình ellipse. Nhấp chuột phải vào màu vàng. Bởi vì tôi muốn tô màu vàng cho nét nó. Nhấp chuột phải vào màu vàng. Rồi các bạn đã có nét màu vàng. Nhấp chuột phải. Nhấp chuột phải. Thí dụ đây màu xanh này đi. Rồi. Được chưa nào? Rồi. Coi như chúng ta đã nắm được sơ về tô màu và tô nét trong Corel. Được chưa nào? Các bạn có gì thắc mắc ở đây không? Rồi, coi như chúng ta tạm qua phần này. Nói thêm một cách về tô màu nữa. Tôi nói thí dụ. Thí dụ đây là màu đỏ. Các bạn muốn tô, đây là màu đỏ. Các bạn nhìn thông số màu. Thông số màu ở dưới. Các bạn tập làm quen với nhìn thông số màu nha. Thông số màu của màu đỏ nó là 100% magenta. Đó, và 100% cyan. 100% cyan và 100%. Cái này là màu nét. Đây đây là thông số của màu đỏ. Bạn chọn nó 100% magenta và 100% vàng thì nó là màu đỏ. Bây giờ thí dụ các bạn nói nó đỏ quá, tôi muốn nó vàng hơn một chút xíu. Mà bây giờ tôi không biết, mất công tôi kiếm lâu quá. Các bạn muốn thêm một chút vàng và không vào đây đúng không? Dễ ợt. Các bạn giữ Ctrl, giữ phím Ctrl. Các bạn click chuột trái vào ô màu vàng. Click chuột trái vào ô màu vàng. Nhớ giữ phím Ctrl nha. Rồi. Các bạn đã tô được màu vàng. Các bạn nhìn thấy như thế nào? Rồi. Các bạn thêm màu vàng. Thêm màu vàng tức là bớt màu đỏ. Các bạn thấy màu đỏ đã bị bớt. Nãy 100%. Bây giờ còn có 90%. Thí dụ giữ Ctrl tôi click thêm nữa. Rồi. Còn có 81%. Các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Rồi thí dụ bây giờ thay vì những cái màu đó thì tôi thấy nó khó. Thí dụ quá, tôi có thể màu xanh này.
Giờ tôi cho nó màu đỏ thêm được không ạ? Rồi, ví dụ tôi click giữ Ctrl và tôi click thêm màu đỏ, các bạn thấy nó đã hơi sậm hơn chút xíu. Nó đã có thêm thông số màu magenta và màu vàng. Magenta và vàng nó là đỏ đó. Thấy chưa? Nó có thêm thông số của màu đỏ. Đúng chưa nào? Rồi. Về thông số màu thì các bạn tạm thời biết sơ sơ thôi nha. Trong các bài sau các bạn sẽ được nắm kỹ hơn về các thông số màu để mà các bạn tô màu cho nó dễ. Rồi. Các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi. Chúng ta sang phần khác. Rồi, bây giờ sang phần zoom in, zoom out ha. Để zoom in, zoom out thì các bạn sẽ sử dụng con lăn ở giữa, tức là chuột giữa đó. Chuột giữa, các bạn lăn tới để phóng lớn, lăn tới để phóng lớn và lăn lui để thu nhỏ. Rồi, lăn tới, phóng lớn, lăn lui, thu nhỏ. Được chưa nào? Nhưng cái này là tôi khuyến cáo các bạn nha. Đề nghị thì đúng hơn cho nó nhẹ nhàng chút ha, là các bạn giới hạn sử dụng phương pháp này. Mặc dù là tôi thấy rất nhiều bạn vẽ Corel hoặc sử dụng Corel lại đi sử dụng cái phương pháp này. Khi tôi thấy một bạn nào đó sử dụng phương pháp này, tôi biết ngay là các bạn đó chưa từng vẽ những mẫu nào quá lớn, chưa từng thiết kế một bản vẽ nào quá lớn tới có cả vài trăm đối tượng. Thực tế ra là có những bản vẽ nó có tới nói các bạn không tin, chứ có cả ngàn object lận. Các bạn nào mà còn sử dụng cái lăn chuột để mà zoom in zoom out, tôi biết rằng các bạn nó chưa đụng tới những mẫu quá lớn, mà thường những mẫu là mẫu nhỏ, cho nên các bạn còn lăn được. Tại sao? Tôi nói tại sao. Bởi vì Corel nó quan niệm như thế này: khi các bạn lăn chuột để các bạn zoom in đây, thí dụ đó, thì nó sẽ tính theo cái tâm tọa độ của con chỏ. Đây, tâm tọa độ của chỏ chuột thí dụ nằm đây. Thí dụ, tôi nói thí dụ, các bạn muốn zoom in cái hình ở chỗ cái hình ngũ giác này, có chỏ chuột đang ở ngay đây, các bạn lăn lên, các bạn thấy nó phóng lớn, ok, đúng không? Các bạn zoom out, ok, đúng không? Nhưng mà đâu có phải lúc nào các bạn cũng phải để ý thêm cái vụ mà cái chỏ chuột nằm đâu nữa. Các bạn chỉ cần để lệch một chút xíu, tôi nói thí dụ thôi. Vô tình các bạn để ở đây phóng lớn rồi, có thấy chặt đúng không? Vội vàng bỏ lại rồi, không sao. Nhưng ở đây, thí dụ phóng lớn này, vô tình các bạn vẽ con chỏ chuột các bạn đang ở đây mà các bạn muốn zoom out cái hình này cơ, các bạn phóng lớn rồi coi như xong hàng. Mà các bạn zoom in zoom out mấy lần cái nó tung tóe hết, các bạn không biết ở đâu. Đó, mà trong một bản vẽ nhỏ, zoom in zoom out vài lần không sao, 10 lần không sao, 20 lần chưa chắc có sao, 20 lần, 30 lần, 50 lần chắc chắn có sao luôn nha. Nên các bạn giới hạn, tôi nói là giới hạn thôi chứ không phải là không sử dụng, giới hạn dùng phương pháp lăn chuột để zoom in zoom out. Ở đây chúng ta có 4 phím tắt để sử dụng zoom in zoom out rất là hữu hiệu. Đó là phím F2, F3, F4 và Shift F4. Rồi, tôi sẽ nói công dụng của 4 phím là như thế nào. F2 là để phóng to, F3 là để thu nhỏ, F4 là để nhìn tất cả các vật thể ở trên màn hình, nó là có trên màn hình. Cái nào mà có trên màn hình, vật thể nào có trên màn hình đều xuất hiện. Shift F4 là để nhìn trang giấy, tức là các bạn nhìn thấy trang giấy thôi. Nhìn những cái trang giấy, những vật nào có trên trang giấy các bạn nhìn thấy. Rồi, được chưa nào? Bây giờ tôi thí dụ luôn. Thí dụ, hình này tôi cho nó ngoài này, hình này tôi cho nó ngoài này, hình này tôi cho nó ngoài này. Được chưa nào? Rồi, bây giờ thí dụ bây giờ tôi dùng F2. Tôi nói là F2 là phóng lớn tạm thời, tức là các bạn dùng được một lần nha. Thí dụ tôi nhấn F2, tôi muốn phóng lớn cái chỗ này ra, tôi nhấn F2, nhấp vào đây, phóng lớn. Các bạn thấy chưa? Rồi, F2, các bạn thấy nó có dấu cộng không ạ? Phóng lớn. Còn bây giờ F3 thu nhỏ, F3, tôi nhấn F3, F3 thu nhỏ, F3 thu nhỏ. Được chưa nào? Rồi, về F2 chúng ta còn một cách nữa zoom in rất là hữu hiệu. Ví dụ các bạn nhấn F2 nhưng mà các bạn không có nhấp, các bạn nhấn F2 nó đang là cái hình dấu cộng. Các bạn muốn quan sát có tí xíu cái góc này thôi, các bạn quét ngay cái góc này. Rồi các bạn nắm được tới đây chưa ạ? Các bạn buông ra, các bạn chỉ quan sát cái góc này thôi.
Điều này rất là hay nha, chứ không có phải là ấy đâu, bởi vì các bạn vẽ rất nhiều đối tượng trên màn hình. Các bạn có thể zoom in để các bạn nhìn chút xíu một. Rồi, được chưa nào? Rồi, bây giờ thì đó là F2, F3. Các bạn nắm được rồi chưa? Rồi, bây giờ sang F4. F4 là thí dụ bây giờ các bạn đang zoom in tùm lum vậy nó không biết cái nào hết. Rồi các bạn nhấn, nó xa quá các bạn nhìn, rồi các bạn sẽ nhấn F4. Rồi, các bạn thấy tất cả mọi vật trên màn hình. Các bạn có thể thấy là về F4 này tôi còn có một cái kinh nghiệm xin chia sẻ với các bạn như sau. Chia sẻ trước, nó sợ mai mốt tôi quên. Như thế này. Thí dụ bây giờ có ai đó dùng Corel mà đưa cho bạn một cái bản vẽ. Thì khi các bạn mở bản vẽ đó, thì thao tác đầu tiên, tôi nói thao tác đầu tiên sau khi các bạn đã mở bản vẽ đó là các bạn luôn luôn nhấn phím F4. Bởi vì có nhiều bạn, tôi không dám nói các bạn nó tào lao, nhưng mà thực sự là có nhiều bạn cũng thích lập dị lắm. Vẽ một cái mẫu thì cũng đâu có gì quan trọng đâu mà các bạn để tung tóe ra. Thí dụ bây giờ các bạn có một cái gì đó bạn để mãi đây, rồi các bạn để mãi đây, rồi các bạn để mãi đây, nhưng mà đó, vậy thôi. Thí dụ, tôi nói thí dụ thôi nha. Thí dụ, đó, hình này, mà cái hình này nó to, tôi vẽ to nó còn đỡ đó. Rồi, khi các bạn vừa mở, tôi nói các bạn vừa mở file ra đó. Này, tôi nói thí dụ thôi. Nó có nhiều bạn hay lắm cơ. Rồi, để nó mãi đây này. Để nó mãi đây này. Rồi, dĩ nhiên khi vừa mở hình ra, khi vừa mở file ra, các bạn chỉ thấy cái này thôi. Đúng không? Rồi, nhưng mà cái bạn đó lại nói chứ ô tao gửi cho mày thấy 6 hình 7 hình sao ấy này kia, tao in cái hình để tôi coi cái hình nó hình gì. Tôi nói thí dụ bây giờ tôi cho cái hình ngũ giác này nó màu vàng đi. Rồi, ok, được chưa nào? Rồi, thí dụ người bạn nó nói chứ ô mày in cho tao cái hình cái ngũ giác đó, nó màu vàng á. Nó thấy ở đây đâu có cái ngũ giác là màu vàng đâu. Bạn nó giấu tích lút ở đâu rồi. Rồi, được chưa? Cho nên là động tác đầu tiên luôn luôn F4 để coi có những gì ở trên cái bản vẽ đó. Tất cả cái gì trên bản vẽ đó đều hiện ra hết. Rồi, được chưa? Các bạn nắm được tới đây chưa? Rồi. Bây giờ rồi, thí dụ bây giờ rồi tới, tức là các bạn biết F4 rồi. Phím nữa là Shift F4. Thí dụ bây giờ các bạn nhìn như thế này, đó, các bạn nhấn Shift F4, Shift F4 các bạn sẽ thấy đó là ở cái vùng nhìn mặc định lúc vừa mở Corel. Đây là màn hình mặc định. Lúc vừa mở Corel, các bạn nhìn thấy trang giấy. Đó, được chưa? Rồi, nhớ 4 phím này nha. 4 phím này là 4 phím cần thiết, cần phải nhớ. Nhất là đối với những bạn mà mới học về căn bản, nên nhớ nằm lòng 4 phím này. Rồi, các bạn nắm được tới đây chưa? Nếu nắm được chúng ta sẽ qua phần zoom in zoom out. Rồi, coi như xong zoom in zoom out ha. Rồi. Còn một cái điều này nữa. Xém xíu quên. Các bạn cẩn thận một điều này nữa là thực sự ra có nhiều cái bàn phím bây giờ đó nó không có sử dụng phím 4 cái phím này được. Là như thế này. Bây giờ đa số là người ta sử dụng máy tính để giải trí quá nhiều. Cho nên là có rất nhiều bàn phím, tôi nói là có rất nhiều bàn phím nha. Là các phím chức năng từ F1, F12 nó không còn là F1, F12 nữa mà nó được thay đổi bằng một phím chức năng nào đó rồi. Tức là nó vẫn là F1, F2 nhưng mà nó được gán một chức năng khác. Tức là thí dụ bây giờ nó gán chức năng là coi phim là pause lại này, rồi tới khung trước, tới khung sau, rồi đại khái là tăng volume, giảm volume. Thì nó sẽ không có còn cái đó nữa. Nhưng các bạn cũng đừng lo lắng. Tại vì nếu mà khi nó không còn cái chức năng F1, F12 nữa, nó vẫn là F1, F12 đó, nhưng mà nó có một phím phụ. Các bạn để ý nó có cái phím function, một phím function nó viết tắt bởi chữ Fn. Đó. Cái phím đó nó nhỏ nhỏ, thường nó nằm ở gần cái khu vực mà của phím Control nè, phím Alternate và cái Spacebar. Nó nằm ở khu đó, các bạn thấy có chữ Fn thì các bạn làm ơn, nếu các bạn muốn nhấn F2 mà không được thì các bạn nhấn Function và F2. Bởi vì cái phím F2 của các bạn đó, nó được gán một cái chức năng khác rồi. Thí dụ chức năng là cho volume lớn, volume nhỏ gì đó. Ví dụ vậy. Nhất là ở trong mấy cái laptop thường nó không còn đúng F1, F2 nữa đâu.
Các bạn lưu ý điều đó ha. Cho nên tôi khuyên một điều nữa, nếu các bạn sử dụng Corel để vẽ, các bạn nên mua, nói chung là nên sử dụng cái bàn phím standard, bàn phím tiêu chuẩn đó, để áp dụng được các phím tắt, bởi vì rất nhiều phím tắt của Corel rất là hữu hiệu. Được chưa nào? Rồi, chúng ta qua phần sau. Rồi, bây giờ này, chúng ta sẽ sang phần sao chép đối tượng. Rồi, tôi thấy rất là nhiều bạn sử dụng Corel mà lại khi mà sao chép một đối tượng thường sử dụng một phím mà ai cũng biết, đó là Ctrl C và Ctrl V. Tức là các bạn sao chép đối tượng, các bạn sử dụng Ctrl C, Ctrl V. Điều này không có gì sai. Đó, không có gì sai cả, đúng. Nhưng mà nó rườm rà. Thí dụ bây giờ tôi muốn sao chép cái hình chữ nhật này, tôi nhấn Ctrl C, rồi tôi Ctrl V là tôi cũng có một đối tượng ngay nó. Các bạn thấy chưa? Rồi, một đối tượng ngay nó. Thí dụ tôi sao chép đối tượng này, tôi Ctrl C, rồi tôi Ctrl V, được không nào? Tôi cũng có một đối tượng đó khác. Được chưa? Rồi, các bạn nắm chưa tới đây ha? Rồi, đây là một cách. Đây là một cách. Có rất nhiều cách, tôi nói đây là một cách. Rồi, bây giờ cách thứ hai. Cách thứ hai á, là có nhiều bạn click chọn vật thể, giữ Ctrl và lật vật thể. Đây tôi nói thí dụ, lật vật thể và nhấp phải chuột nha, trước khi buông chuột trái ra, nhấp phải chuột. Các bạn có rồi, các bạn có. Đây là nhiều bạn sử dụng cái cách này lắm nha, tôi thấy rất nhiều bạn sử dụng cách này. Rồi, cách này tôi đề nghị với các bạn là không bao giờ sử dụng cách này. Cách này là cách sai, không có đúng nha. Cách này là cách sai, tôi sẽ giải thích tại sao sai nha. Nó không phải nó rườm rà hơn mà nó sai đâu. Tại vì nó sai, tại vì nó sai ngay từ cái căn bản, từ cái khái niệm. Cái người nào mà sử dụng, bạn nào mà sử dụng cái cách này, tức là bạn nó chưa nắm được một cái khái niệm của Corel nữa. Đó là khái niệm điểm đầu và điểm cuối. Corel quan niệm có điểm đầu điểm cuối, chứ không phải các bạn vẽ nhìn thấy hình là hình, nó không có điểm đầu điểm cuối. Nhất là các bạn cái này là bạn nào mà học về bên AutoCAD hoặc là 3D Max, như tôi dạy bên AutoCAD và 3D Max thì tôi biết cái này rất là rành, là có điểm đầu điểm cuối. Nhưng các bạn tưởng rằng Corel không có, thực sự nó có, nhưng mà các bạn vẽ quá ít object cho nên nó không làm cho các bạn sai mà thôi. Các bạn vẽ chừng vài ngàn cái object thử trong một mẫu vẽ thôi, bảo đảm các bạn in ra nó sẽ tan nát luôn. Không tan nát đâu, nhưng mà có thể nó có một vài cái vết xước mà nhiều bạn chẳng hiểu cái vết xước nó đâu ra. Đó, cái này tôi không dông dài vấn đề này nhiều, bởi vì đây là phần căn bản. Tôi chỉ nói ra để đề nghị các bạn là không bao giờ sử dụng cách này để copy, được chưa nào? Rồi, coi như chúng ta qua được một cách. Còn một cách nữa là các bạn chọn cái này và các bạn kéo bằng chuột phải tới vị trí mới. Kéo bằng chuột phải tới vị trí mới. Rồi chưa? Các bạn buông chuột phải ra, nó sẽ hiện ra một cái menu icon. Thì là move here, copy here hoặc cancel. Các bạn copy here, nó sẽ copy cho các bạn một đối tượng nữa. Rồi, các bạn nắm được cái cách này chưa? Rồi, chọn đối tượng, giữ chuột phải, kéo tới vị trí mới, buông chuột phải ra và chọn copy here. Đây cũng là một cách. Được chưa? Rồi, coi như chúng ta thêm được một cách nữa. Rồi, còn một cách nữa, cái cách này thì nhiều bạn sử dụng lắm. Kéo chuột trái tới vị trí mới, trước khi buông chuột trái, click chuột phải. Các bạn thấy nó có dấu cộng không ạ? Rồi các bạn buông ra, các bạn có một object mới. Được chưa? Rồi, tức là có rất nhiều cách. Và tôi thấy một điều rất là hay, tức là tôi thấy rất nhiều bạn sử dụng rất nhiều cách để copy và dán đối tượng. Nhưng hầu như tôi chưa thấy bạn nào. Nói chung là tôi có thấy vài bạn, nhưng mà những bạn đó rất tiếc là những bạn rồi đó vẽ chuyên nghiệp hết rồi. Đó, người ta lại sử dụng một phím cực kỳ đơn giản, cực kỳ nhanh. Đó là phím cộng. Thí dụ, đây, tôi chọn đối tượng này, tôi muốn copy một đối tượng này. Rồi,
Easy man. Nhấn phím cộng. Cộng. Rồi. Tôi đã có một đối tượng ngay nó. Rồi. Cộng. Tôi có một đối tượng ngay nó. Được chưa nào? Phím cộng. Rất nhanh. Chính xác. Không có cần rườm rà. Đó. Tôi chỉ hơi ngạc nhiên cái là rất ít bạn sử dụng phím này, trừ những bạn thiết kế chuyên nghiệp. Rồi, được chưa? Rồi, coi như chúng ta qua phần copy đối tượng. Được chưa nào? Chúng ta sẽ qua phần sau. Rồi, bây giờ là thí dụ bây giờ các bạn lỡ mà tắt cái bảng màu này đi, hoặc là lôi kéo những cái toolbar này đi tùm lum tà la, các bạn định thiết kế tùm lum tà la mà là nó không có còn là cái hình ban đầu nữa, tức là cái giao diện ban đầu đó, các bạn bị mất rồi. Bây giờ các bạn không biết lấy lại sao hết. Nhưng bây giờ không biết là cái bảng màu bây giờ tôi biết lấy ra cách nào. Giờ cách đơn giản nhất các bạn muốn cho nó trở lại như là lúc ban đầu thì các bạn coi như là đóng Corel lại, không được. Và trong lần khởi động sau, các bạn vừa nhấn F8, giữ F8 và các bạn khởi động Corel. Tôi giữ F8. Rồi, nó sẽ hỏi là are you sure you want to override the current workspace with the factory default? Tức là nó nói các bạn có muốn ghi đè lên không? Ghi đè những cái thiết lập mặc định của các bạn không? Thiết lập mặc định nó sẽ ghi đè những cái thiết lập của bạn. Rồi các bạn nhấn Z để chấp nhận ghi đè. Z. Rồi, được chưa nào? Đó, đây là màn hình coi như là khởi thủy lúc mà Corel các bạn vừa cài xong. Rồi, new document. Rồi, được chưa ạ? Ok. Rồi, được chưa ạ? Rồi. Bây giờ bài này tới đây là dài quá rồi, ta dừng lại thôi ha. Cuối bài phải có bài tập chứ ha. Chắc chắn là các bạn sẽ nói là ôi hôm nay có dạy gì đâu mà có bài tập, đúng không nào? Không đúng các bạn ơi. Đối với những bạn giỏi rồi thì tôi không có nói tới này nha. Nhưng mà đối với các bạn chưa biết gì về Corel thì có nhiều lắm đó. Các bạn sẽ tập vẽ vài hình tứ giác nè, hình tròn nè, hình ngũ giác. Cứ nguệch ngoạc sau đó cũng được. Các bạn sẽ được học kỹ là bài sau. Tô màu cho chúng nó này, rồi tô nét cho chúng này, thay đổi độ dày nét của chúng. Ví dụ đây, vẽ. Được chưa nào? Rồi. Đây, vẽ. Được chưa nào? Đây, vẽ. Được chưa nào? Rồi. Rồi, các bạn nắm sơ tới đây chưa? Rồi thay đổi nét cho chúng. Ví dụ thay đổi nét là ở đây. Đó, ví dụ. Rồi, đấy các bạn tô gì đó. Rồi, được chưa? Tô màu, tô nét. Rồi, nhiều việc lắm đó. Rồi. Các bạn sẽ tập cách sao chép đối tượng. Rồi zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out này, rồi ở bài sau đi. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn bước vào lĩnh vực thiết kế. Rồi, bài đầu tiên này chúng ta nói khá dài về khái niệm của thiết kế của Corel rồi ha. Có thể các bạn sẽ thấy là nó vô bổ, nhưng mà tin tôi đi, các bạn thấy nó bổ ích rồi vì chắc chưa có ai nói với các bạn về tầm quan trọng của nó để phát triển khả năng vẽ nhanh và vẽ chính xác của các bạn. Đó cũng chính là lý do vì sao các bạn vẽ chậm và bản vẽ của các bạn in ra sẽ không có vừa ý khách hàng. Tôi đố các bạn điều này. Ông thầy nào giỏi nhất để dạy các bạn vẽ nào? No, không phải tôi. Câu trả lời chính là khách hàng của các bạn. Bảo đảm nếu theo sát hướng dẫn của tôi, sau này các bạn sẽ vẽ cực kỳ nhanh và cực kỳ chính xác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Tạm biệt, hẹn gặp lại ở bài sau. Bye bye.